Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng giàu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không có, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh không chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộng ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chẳng chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết thương, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Cuộc đời tựa như mơ mộng, vàng mình dệt nên
trời hừng đông, con gà chống gáy anh xách cây cuốc để mà đi ra đồng. Người nông dân chăng lắm tay bùn nhưng mà đã yêu ai thì chỉ có một lòng. Em đừng có lo cái số mình khổ nè, gụn dương có cánh cò bay bay. Thương em cái nét mộc mạc, em cười một cái là bao người say say. Cầu hò điệu lý tình ca, ta đưa nhau về mảnh đất phù sa. Thương là thương quá xa, em ơi mình thưa là thưa ba má. Cho trọn ngần nghĩa thành đôi, anh đây xin thầy chỉ có mình thôi. Yêu là anh phải cưới, chứ đâu có nào chọc lưỡi đầu môi. Thương là thương anh nhiều nà, anh đâu cần chi phải lo. Mơ làm chi hỡi bạc vàng, chỉ mong cho tám no. Cây cầu tre bên hàng dừa, bên nhau ngày sau ấm êm. Bao một mưa say giấc gối, đầu bên nhau mỗi đêm. Giấc mộng say ta đưa nhau về một tấm liêu chắn chung tay giấy kề. Mang sức sống câu thề, duyên tình quê bao năm nồng ấm. Kìa hàng cao xanh, khi đêm trăng về mặt hồ long lanh. Nghe sao yên bình, em mang chân tình một lòng yêu anh. Khúc nhạc vui ta nâng ly rượu mừng kết thành đôi. Anh đưa em về nhà tiền pháo tay chúc mừng. Sáng năm sau có thêm thằng bé. Cuộc đời tựa như mơ mộng, vàng mình dệt nên thơ. Còn cái rô lên bờ, bao nhiêu năm chờ kết chặt dây thơ. Và năm ăn quà thì trong đó có rượu trà bánh và trái cây. Trước thì cúng ông bà quá giảng, sau là quý tộc bên họ nhà gái để dùng lấy thảo với nhà trai. Thì tôi cũng xin đại diện bên họ nhà gái xin tứ nhận lễ. Sau đây tôi xin mời chú Nghệ bước lại dở mâm cho hai anh giúp ảnh chụp từ mâm để ghi nhận hai xá của hai cháu để đáp lại tâm tình của quý ông và quý bà cũng như các vị khách quý không ngại đường xá xa xôi đến đây để ghi nhận hai xá này để cho hai cháu đáp lại tâm tình. Rồi hai con của đầu xá thẳng ngoài hai xá bảo anh xá thẳng ngoài thẳng ngoài đúng hai xá một hai ba đúng rồi. Rồi sau khi mà xá quan viên hai họ và các vị khách quý xong, sau đây là tới các bạn hai cháu để xá đồng thời cụ quyền và sau đó là dấu hiền miền Tây.
cưới xong, sau đây tới làm cái lễ là ra mắt ông bà còn tiền tiền. Thì bây giờ hai con tự góp cụ đi ha. Bây giờ chúng ta không có cô dâu phụ, không có chú rể phụ, giờ tự góp cụ ra đây rồi con mời ông bà. Thì từng gia cấp ông bà nội ngoại và gia cấp lớn ông nội ngoại và ông bà xưa của ông bà nội ngoại có mặt trong ngày vui của cháu. Xin trân trọng kính thỉnh đến bàn hai đầu để dùng chung cuộc chúc mừng ngày vui của cháu. Xin trân trọng kính mời và kính mời. Có nhau trọn đời, đây miền Tây chín dòng cùng xa, đây trời bay nước non quê nhà đẹp làm sao mà đổ môi hồng em gái chưa chồng. Dòng kênh uốn quanh cong cong bắt nhịp cổng tre băng qua cánh đồng, theo anh thăm luống rau thuở xưa ngoài trồng. Em như nắng hừng đông chờ một mái áo gấm theo chồng, câu hò trong duyên anh. Thứ tư là hoàng gia cấp chú tiếng cậu mọi dung gì bên nội cũng như bên ngoại, gia cấp em của ông bà nữ chủ hôn, chú cậu á, chú thiếp còn lại nhiều giường bên nội cũng như bên ngoài, và các em của ông bà nữ chú hôn để có mặt trong ngày vui của cháu hôm nay, xin trân trọng kính thỉnh đến bà ba đồng để dùng chung ngủ chúc mừng ngày vui của cháu và chúc đem qua con hãy lưu niệm cho con biết ngày vui của cháu bảo an hôm nay. Đưa quyền tình mình ra khơi, người con gái quê như em ai nhìn là ưng, muốn thêm dấu hiền trên tay mấy lá trầu xanh ướt mềm ngoài cười. Mấy giọng tia má tụi bay thời tiêu thốn nhưng có tâm lòng, này chung nhà chung đôi manh chiếu ngọt bùi tình không cô liêu, mãi bên nhánh sông này đò đưa dâu, anh hát điều ly quá cầu, thương nhau cho đến khi tóc xanh bạc màu. Đèn lớn chung trà trong cơn tơ hồng qua ngàn bão giông, bên nơi quý chung một lòng. Con gái quê như em ai nhìn là ưng, muốn thêm dấu hiền trên tay mấy lá trầu xanh nước mềm ngoài cười. Bây dòng tia mà tụi bay thời tiêu thốn nhưng có tâm lòng, này chung nhà chung đôi manh chiếu ngọt bùi tình không cô liêu, mãi bên nhánh sông này đò đưa dâu, anh hát điều ly quá cầu, thương nhau cho đến khi tóc xanh bạc màu. Đèn lên chung trà trăm cơn tơ hồng qua ngàn bão giông, mình ơi quý chung một lòng.
hay là cho ông bà lĩnh chú hôn. Trong chương trình ngày hôm nay thì ông bà lĩnh chú hôn cũng chưa ra ngoài tiếp để đón khách được, thì mọi sự thông cảm của các vị khách quý cũng như là các lời chúc tốt đẹp cho tân hôn trong buổi lễ hôm nay thì tôi xin chân thành cảm ơn. Và sau đây tôi cũng xin trân trọng kính mời các vị khách quý cũng như là quý ông quý bà con chú thân họ, chúng ta bước vào bàn tròn ở nhà khách để dùng một tiểu buổi thân mật với ông bà lĩnh chú hôn. Xin trân trọng kính mời và kính mời. Ta có nhau dẫu cơ cầu em biết không, bông quả cao trâu lá cũng nên giờ thành chồng. Ngày để tên lên sắn đôi môi má hồng tô điểm trang, vàng hoa phù mai cánh anh đón nàng. Thề câu son sắt đã giang yêu suốt đời, cơ hàng phú quý giống chân trời này mình ơi. Nhà tranh mai lá phú màu cùng cất thơ nhịp cầu, để muôn đời sao lông hoài thương nhau tóc trắng ao nhau. Khó nhà chăm công đắc nó thiệt chứ đâu khoe. Em ở sớm trên còn anh ở sớm dưới, lấy chồng gần càng chi ở đâu xa. Lỡ sau này nhà mình có hết gạo thì cứ alo ba má anh đem qua. Bông lúa chanh trên đồng, bên nương nhà trồng rau, chẳng cuộc sống xô bồ ta đưa đây về cùng nhau. Ơi điều ly câu hò ngân nga bài tình ca, con nước lớn nước sông anh chống em chèo cùng con. Em đây là con nhà quê mà nhìn thèn thùng trong thái sân ghê. Dạ vâng, xin được hân hoan và nồng nhiệt chào đón toàn thể quý vị khách quý. Chúng ta đang cùng tham dự trong một không gian vô cùng dễ thương và hạnh phúc. Dạ, sau thời gian tìm hiểu và quen biết thì chú rể Vionki đã phải lòng cô dâu Bảo An. Và ngày hôm nay được sự chấp thuận cũng như là đồng ý của hai bên gia đình, đôi Uyên Ương chính thức cùng nhau tiến tới hôn nhân, xây dựng cho mình một cuộc sống mới, một hạnh phúc trọn vẹn. Và đó chính là lý do mà tất cả chúng ta đang có mặt trong buổi lễ sáng ngày hôm nay. Và ngay bây giờ thì không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, em mời toàn thể quý vị chúng ta cùng hướng ánh nhìn về phía khu vực sân khấu để chào đón đôi Uyên Ương trai tài gái sắc đẹp đời nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Xin được mời cô dâu Bảo An cùng với chú rể Phiêu Khi, chúng ta sẽ cùng dìu nhau tiến về lễ đài hạnh phúc. Trời
lời nhất ngày hôm nay để xin được ra mắt đến toàn thể quý vị khách quý ạ. Dạ vâng, và trong ngày hạnh phúc, trong giây phút trọng đại như ngày hôm nay sẽ thật sự thiêng liêng và ý nghĩa hơn nữa khi có được sự chứng kiến cũng như là dìu dắt của các đấng sinh thành. Và chính vì lẽ đó thì ngay bây giờ cho phép Kim Viễn xin được trân trọng giới thiệu và kính mời tiến lên sân khấu. Về phía họ nhà gái xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Hùng Lực và bà Nguyễn Thị Thắm là song thân của cô dâu gái hôm nay. Chúng ta dành một tràng vỗ tay để chào đón chủ hôn họ nhà gái quý vị ơi. Dạ vâng, và dạ vâng quý vị ơi, em vừa mời lên sân khấu Đinh Quyền Ngân cũng như là chủ hôn họ nhà gái cùng với đại diện họ nhà trai ngày hôm nay để xin được ra mắt đến toàn thể quý vị khách quý ạ. À, và ngay bây giờ thì để đáp lại tấm chân tình của tất cả quý vị thì em mời gia đình mình sẽ có một cái cúi đầu nhẹ thay lời tri ân và lễ cúi đầu chào xin được phép bắt đầu. Hay thì Kim Viễn cũng xin được thay lời cho gia đình gửi đến toàn thể quý vị khách quý một lời cảm ơn chân thành sâu sắc ạ. Cảm ơn tất cả quý vị chúng ta ngày hôm nay đã không quản đường xá xa xôi, thời tiết hơi xấu mà đến đây để chung vui buổi tiệc cùng gia đình cũng như là chúc mừng ngày hạnh phúc của Đào Nguyên Ương. Và Kim Viễn chúc quý vị có được một bữa tiệc tại gia đình thật vui tươi, trọn vẹn niềm vui và hạnh phúc ạ. Dạ, và trong quá trình tiếp đón cũng như tiếp đãi thì tránh gì cảm ơn dưỡng dục của cha và mẹ cao hơn trời rộng hơn biển. Thì ngày hôm nay để đền đáp lại công ơn đó thì em mời Đào Nguyên Ương sẽ cùng dâng những ly rượu hiếu đến cha và mẹ cũng như là đại diện mọi nhà cha. Dạ, em xin được mời những ly rượu hiếu sẽ được dâng đến mọi nhà gái. Đi qua bao nhiêu khó khăn, đi qua bao nhiêu nỗi thăng trầm. Đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên, là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tỉnh giấc, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, và giờ hãy hứa trọn đời yêu. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tỉnh giấc, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời. Một vòng tay ấm,
là nhất miền Tây, hiền ngoan dễ thương thật thà. Anh chàng trai nhà quê, đồng sâu ruộng xa sớm hôm, ôm tương tư nhiều đêm mong kề bên đưa đón mai này. Mặt ngoài còn e nên anh đâu dám tỏ bày. Ơi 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 họ ơi, thương sao mà không nói với nhau muôn lời. Ơi ơi họ ơi, em đây từ lâu cũng thích anh rồi. Anh mang câu trầu nhanh bước qua, con tay gật đầu thưa má ba. Hai bên ngày lành mình kết thông gia từ đây trên dưới một nhà. Quyền hương mang nồng ta có đôi, răng long bạc đầu mong thế thôi. Hai tiếng vợ chồng ngọt bùi chia sớt mình ơi. Nghe đồn á, hình như có ai thương tôi mà không dám nói đúng không? À, thì tại gì? Tại gì? Con trai gì đâu mà nhát như thằng đứa vậy? Lạng quẹ mai mốt là tôi... Tôi sao? Tôi sao? Tôi đi về á. Mày... sao mà không nói với em một lời. Ơi ơi họ ơi, anh đây từ lâu đã thất em rồi. Anh mang câu chào nhanh bước qua, con tay gật đầu thưa má ba. Hai bên ngày lành mình kết thông gia từ đây trên dưới một nhà. Quyền hương mang nồng ta có đôi, răng long bạc đầu mong thế thôi. Hai tiếng vợ chồng ngọt bùi chia sớt mình ơi. Từ nay giang đã đông thuyền, xin anh hãy nhớ trước sau muôn lòng. Dù cho ngày mai thế gian đổi thay, có anh nguyện trọn đời bên em. Anh mang câu chào nhanh bước qua, con tay gật đầu thưa má ba. Ta có đôi răng long bạc đầu mong thế thôi. Hai tiếng vợ chồng ngọt bùi chia sớt mình ơi. Từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời,
cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình, để rồi mỗi sớm mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt. Em chờ anh tới mà sao anh đi?
đi về làm dâu. Để các bạn anh hãy buồn sầu rồi sạch sầm sầm nhớ nhớ nấm đưa anh chưa có hứa cho em nhiều lắm. Yêu ngày không cho anh đông sao lắm cứ để tay nó ngay một vài. Yeah.
mong những ai đẹp nhất cho ai người đâu. Với em nhà cùng đàn hình một cuộc thi và đàn sinh sống. Để người ấy xin tiền bước chát lòng bé chung đứng đi cho. Nhà cô bé ở đâu cho anh xin tiền nhìn chung như. Yêu em yêu thật lòng mà ngày đầu khi mới nhắc em anh như người sẽ tìm nỗi người nhà. Cặp lòng em gió quay sau, ai cần biết anh làm thế nào. Thật là chẳng biết làm sao khi ta vẫn đang mang về rồi. Mà ngày kia mới người ơi sao vô cùng nhau sẵn sàng dùng kiếm. Là chỉ cần cần đôi thôi, xin nhau anh quay vào cho anh xem. Mong muốn ai đẹp xanh cho lòng ta đẹp từ đâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.